Xin chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện có tên là Sự tích chú Cuội. Ngày xưa, ở một miền nọ có chàng cuội làm nghề đốn củi. Tất cả tài sản của cuội chỉ có một chiếc rìu. Một hôm, như thường lệ, cuội vác rìu đi vào trong rừng sâu tìm cây mà chặt. Khi lội qua một con suối nhỏ, cuội bỗng giật mình trông thấy một cái hang hổ. Nhìn trước nhìn sau, chỉ thấy có 4 con hổ con đang vờn nhau trước hang. Cuội bèn xông đến vung rìu bổ cho mỗi con một nhát lăn quay ra đất. Nhưng vừa lúc đó, con hổ mẹ cũng về tới nơi. Nghe một tiếng gầm kinh khủng ở sau lưng, cuội chỉ kịp quăng rìu leo thoăn thoắt lên một ngọn cây cao. Từ trên cây nhìn xuống, cuội thấy hổ mẹ lồng lộng trước đàn con đã tắt thở. Nhưng chỉ một lát sau, hổ mẹ bỗng bỏ con nằm đấy, lẳng lặng chạy đến một gốc cây gần chỗ cuội ẩn. Miệng đớp lấy một ít lá cây, rồi trở về nhai mớm cho đàn con. Khoảng một lúc sau, bọn hổ con tự nhiên cục cựa, vẫy đuôi rồi sau đó lại đi đứng chạy nhảy như thường. Biết đấy là cây thuốc thần, cuội chờ cho hổ mẹ tha con đi nơi khác. Lần xuống tìm đến cây thuốc kia, đào gốc vác về. Dọc đường, cuội gặp một ông lão nằm vật trên bãi cỏ. Cuội ghé lại xem thì ra ông lão đã chết. Chàng đốn củi liền đặt gánh xuống, không ngần ngại rút ngay mấy chiếc lá quý, rồi cúi xuống nhai mớm vào miệng cho ông lão. Thật mầu nhiệm làm sao. Mớm vừa xong, ông lão đã mở bừng mắt tỉnh dậy. Ông hết lời cảm ơn chàng trai cứu mạng và hỏi chuyện. Thật tình, cuội kể lại tất cả. Nghe xong, ông lão mới kêu lên: Trời ơi, lão từng nghe nói cây này vốn tên là cây đa có phép, cải tử hoàn sinh. Thật là lão có phúc mới gặp được con. Con hãy chăm vun bón cho nó để cứu thiên hạ. Nhưng nhớ đừng có tưới bằng nước bẩn mà cây bay lên trời đó. Nói rồi, ông lão chống gậy ra đi. Còn cuội thì gánh cây về trồng ở góc vườn để tiện chăm sóc hàng ngày. Luôn luôn nhớ lời ông lão dặn. Ngày nào cuội cũng tưới cây bằng nước giếng trong. Từ ngày có cây thuốc quý, cuội cứu sống được rất nhiều người. Hễ nghe nói có ai vừa nhắm mắt tắt hơi là cuội lập tức mang lá cây đến tận nơi cứu chữa. Tiếng đồn cuội có phép lạ lan đi khắp nơi. Một hôm, cuội lội qua sông thấy xác một con chó chết trôi. Thương tình, cuội vớt lên rồi dở lá dắt ở trong mình ra cứu chữa cho nó sống lại. Con chó quấn quýt theo cuội tỏ lòng biết ơn. Từ đấy, cuội có thêm một con vật tinh khôn làm bạn. Một lần khác có một lão phú hộ ở làng bên, hớt hơ hớt hải chạy đến tìm cuội vật này xin cuội cứu cho đứa con gái của mình vừa sảy chân chết đuối. Cuội vui lòng mang theo về nhà và đưa lá ra chữa. Chỉ một lát sau, mặt cô gái đang tái nhợt bỗng hồng hào hẳn lên. Rồi nàng mở bừng mắt ra, vươn vai ngồi dậy. Lão phú ông xiết bao mừng rỡ, bảo cuội muốn lấy gì cứ việc chọn tùy thích. Cuội mới ngỏ ý rằng chỉ muốn lấy cô gái làm vợ. Biết cuội là ân nhân của mình, cô gái thuận làm vợ chàng. Lão phú ông cũng bằng lòng gả con cho cuội. Vợ chồng cuội sống với nhau thật vui vẻ êm ấm. Nhưng trong vùng có bọn con trai hồi trước vẫn ngấp nghé cô gái của lão phú ông. Nay thấy bông hoa thơm tự nhiên lại lọt vào tai chàng đốn củi, thì ngấm ngầm ghen tị và cố tìm cách hãm hại cho bỏ ghét. Một hôm, chờ lúc cuội lên rừng, chúng xông đến định bắt lấy vợ cuội. Không ngờ vợ cuội chống cự quyết liệt, chúng bèn giết chết. Giết đoạn, chúng vẫn sợ bị lộ, vì biết cuội có phép chữa cho người ta sống lại, nên chúng lại moi ruột người đàn bà vứt xuống sông
rồi mới kéo nhau đi. Khi Cụi gánh củi trở về thì thấy vợ đã chết lạnh từ bao giờ rồi. Cụi vội bứt lá để mớm, nhưng mớm bao nhiêu vẫn không công hiệu, vì không có ruột thì làm sao mà sống lại được. Thấy chủ khóc lóc thảm thiết, con chó lại gần xin hiến bộ ruột của mình để thế vào bộ ruột của cô chủ. Cụi chưa từng làm thế bao giờ, nhưng cũng liều nhắm mắt mượn bộ ruột chó thử cứu cho vợ mình xem sao. Quả thực sau khi lắp ruột vào, vợ Cụi lại sống lại như trước. Thương con chó vì chủ mà chết, Cụi bèn nặn thử một bộ ruột bằng đất lắp vào bụng con chó, rồi nhai lá thuốc dịch vào. Không ngờ con chó cũng đứng dậy, vẫy đuôi liếm vào tay Cụi. Vợ với chồng, người với vật từ đây lại quấn quýt hơn trước. Nhưng Cụi không ngờ rằng cũng từ đấy, tính nết của vợ mình có phần thay đổi. Người đàn bà ấy dường như lú ruột lú gan, bảo một đàn làm hoàng một nẻo. Điều đó làm cho Cụi lắm lúc bực cả mình. Cụi rất lo, vì không biết bao nhiêu lần chồng dặn vợ: có đái thì đái bên Tây, chứ đái bên Đông cây giông lên trời. Thế mà vợ Cụi nào có nhớ cho lời dặn quan trọng ấy. Một buổi chiều, chồng còn kiếm củi chưa về, vợ Cụi đang hái rau ở vườn phía đông bỗng thấy mót, bèn chạy vội lại gốc cây quý của chồng, chẳng còn nhớ gì đến lời dặn. Cứ thế mà vén váy lên. Không ngờ vừa đái xong, tự nhiên cả một vùng đất chuyển động, cây cối xung quanh rung lên và gió thổi ào ào. Được một chốc, cây đa lông gốc bật rễ, rồi lừng lững bay lên trời. Giữa khi Cụi đã bước chân về đến cổng, thoáng thấy cây quý sắp bay mất. Bên cạnh đó có cả người vợ đang kêu ôm sòm. Cụi đoán ra nông nổi, lập tức vứt ngay gánh củi, nhảy bổ đến toan níu cây lại. Nhưng cây lúc ấy đã rời khỏi mặt đất lên quá đầu người. Cụi chỉ còn kịp móc rìu vào rễ cây cốt để kéo cây xuống, nhưng cây vẫn một mực bốc lên, không sức nào có thể ngăn lại. Về phía Cụi, chàng cũng nhất định không chịu buông rìu. Thành thử cây thần kéo cả người Cụi bay lên mãi, cuối cùng đến tận cung trăng. Từ đấy, Cụi ở luôn tại cung trăng với cây đa của mình. Cho nên ngày nay mỗi khi nhìn lên mặt trăng, ta luôn luôn thấy bóng của Cụi dưới gốc cây thuốc quý. Người ta kể rằng mỗi năm cây đa chỉ rụng có mỗi một lá mà thôi. Ai nhặt được lá cây ấy thì có thể dùng để cứu chữa người chết sống lại. Những con cá heo cũng biết như vậy, cho nên nếu lá rơi xuống biển, chúng tranh nhau đớp lấy coi như là của quý, để làm thuốc cứu chữa cho tộc loài. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Chúc các bé vui vẻ và thật ngoan nhé.